Khi nhắc đến Greenland, đa số chúng ta sẽ hình dung ra ngay một nơi trắng toát, trắng từ trên cao nhìn xuống, trắng như trong phim tài liệu, trắng trên bản đồ khí hậu, trắng như băng. Vâng, đó chính xác là một khối băng khổng lồ, lạnh lẽo xa xôi, gần như không liên quan gì đến cuộc sống thường ngày của chúng ta. Nhưng Greenland không chỉ là băng, Greenland giống như một lục địa bị chôn sống. Và lớp băng dày ở Greenland, dày khoảng 1 đến 3 km kia không phải là để trang trí, mà là thứ đang đè lên, khóa chặt, giữ ổn định cả một hệ thống địa lý, khí hậu, đại dương của trái đất. Nếu một ngày lớp băng ấy biến mất, chuyện gì sẽ xảy ra? Nếu băng tan hết, Việt Nam có bị ảnh hưởng hay không? Và bên dưới lớp băng ấy có tài nguyên gì hay không? Trước hết phải khẳng định Greenland không phải là một tảng băng nổi. Đây là một trong những hiểu lầm phổ biến nhất khi người ta nói về Greenland. Rất nhiều người tưởng Greenland chỉ là một khối băng khổng lồ trôi nổi trên mặt biển, giống như những mảng băng ở Bắc Băng Dương. Nhưng không phải là như vậy. Greenland là một hòn đảo đúng nghĩa, có nền đá thực sự, có cấu trúc địa chất hoàn chỉnh và có lịch sử hình thành kéo dài hàng tỷ năm. Nghĩa là dưới băng chính là đất đá. Lớp băng mà chúng ta thấy ngày nay thực chất chỉ là một cái lớp phủ bên trên, giống như một tấm chăn màu trắng khổng lồ bao trùm lên toàn bộ cơ thể của hòn đảo này. Dưới lớp chăn đó không phải là khoảng trống, không phải là mặt biển ngay, mà là cả một thế giới địa lý bị chôn vùi. Và thậm chí còn sốc hơn nữa khi vùng trung tâm của Greenland thậm chí còn nằm dưới mực nước biển. Các nhà khoa học đã sử dụng radar xuyên băng để soi xuống bên dưới lớp băng dày hàng km. Họ phát hiện ra một sự thật khiến nhiều người phải giật mình. Phần lớn trung tâm Greenland nằm thấp hơn mực nước biển hiện tại. Nói nôm na cho dễ hình dung, Greenland giống như một cái bát hoặc là một cái chảo khổng lồ. Cái vành bát hoặc là vành chảo, tức là những cái khu vực ven biển là những dãy núi và cao nguyên. Nhưng phần đáy bát thì nằm ở một lòng chảo rất sâu, nơi thấp hơn mực nước biển tới hàng trăm mét cũng tồn tại. Lý do thì không có gì to tát cả mà rất là dễ hiểu thôi. Lớp băng ở Greenland quá dày và quá nặng, và trong suốt hàng triệu năm thì nó nặng đến mức đè lên vỏ trái đất, ép cái phần trung tâm của đảo Greenland lún xuống dần, giống như đặt một khối tạ khổng lồ lên trên một miếng cao su. Lớp băng này không chỉ dày mà còn nặng một cách khủng khiếp. Tổng thể tích băng của Greenland ước tính vào khoảng 2,9 triệu km khối. Một con số khó hình dung nếu không đặt nó vào bối cảnh địa chất. Và 2,9 triệu km khối băng thì siêu nặng. Sức nặng ấy đủ lớn để ép vỏ trái đất lún xuống hàng trăm mét trong suốt hàng triệu năm. Nó không chỉ đè lên bề mặt mà còn làm biến dạng cả cấu trúc ở bên dưới. Hiện tượng này trong khoa học được gọi là lún đằng tĩnh, tức là bề mặt trái đất bị ép xuống do một tải trọng khổng lồ đặt lên trên trong thời gian rất dài. Nếu hôm nay lớp băng đó biến mất, câu hỏi đặt ra không phải là nước biển có vào hay không, mà là nước biển sẽ tràn vào nhanh hay chậm mà thôi, vì chắc chắn sẽ vào. Nếu không có băng giữ lại, trung tâm của Greenland đã biến thành biển từ rất lâu rồi. Và chính dưới lớp băng này thì lại tồn tại cả nước ở dưới dạng lỏng. Các nhà khoa học một lần nữa thông qua radar xuyên băng đã phát hiện hàng trăm hồ nước nằm sâu bên dưới lớp băng, hoàn toàn không tiếp xúc với không khí bên ngoài. Ở đó tất nhiên không có ánh sáng, không có gió, nhưng nước vẫn không đóng băng. Điều đáng nói là những hồ ngầm này không phải mới xuất hiện, nhiều hồ đã tồn tại hàng nghìn năm, thậm chí là lâu hơn, và bên trong đó có dấu vết của vi sinh vật cổ đại, những sinh vật sống tách biệt với thế giới bên ngoài trong thời gian cực dài. Nếu toàn bộ băng Greenland tan hết, điều gì sẽ xảy ra? Chắc chắn là mực nước biển sẽ tăng, nhưng mà tăng bao nhiêu? Câu trả lời là khoảng 7 mét. Chỉ tính riêng lớp băng của Greenland, chưa cần tính đến băng ở Nam Cực. Và con số 7 mét này thì cũng đôi khi gây ra những sự hiểu lầm. Nó không phải là một đợt sóng thần cao 7 mét ập vào trong một buổi chiều, cũng không phải là cảnh nước tràn ngập vào thành phố chỉ sau một đêm. Nó là một thứ nguy hiểm hơn nhiều, bởi vì 7 mét này sẽ tăng từ từ và nó sẽ tạo ra một đường bờ biển mới của trái đất. Khi mà mực nước biển dâng lên thêm 7 mét, rất nhiều khu vực mà con người quen gọi là đất liền sẽ biến mất khỏi các bản đồ. Các đồng bằng màu mỡ, các vùng châu thổ đông dân, những thành phố ven biển sầm uất sẽ không còn tồn tại như ngày nay nữa. Không phải vì nó bị phá hủy, mà chúng nằm quá thấp so với mực nước biển mới. Nếu toàn bộ lớp băng của Greenland biến mất, hòn đảo này cũng sẽ thay đổi hoàn toàn hình dạng. Trung tâm của Greenland vốn là một lòng chảo sâu bị băng đè xuống dưới mực nước biển sẽ bắt đầu ngập nước. Theo thời gian, khu vực này có thể trở thành một biển nội địa khổng lồ, hoặc ít nhất là một hệ thống hồ và vịnh thông với nhau. Phần mép ngoài của Greenland hiện nay là các dãy núi và cao nguyên ven biển sẽ nổi lên như những đảo và những núi ven biển bao quanh cái vùng nước ở trung tâm. Khi đó Greenland không còn là đảo băng như ta quen gọi, mà sẽ giống như một lục địa bị khoét rỗng ở giữa, với biển nằm trong lòng và núi bao quanh ở bên ngoài. Và cái phần đất đai của Greenland ngày xưa bị đè bởi băng, bây giờ không bị đè nữa thì nó sẽ bắt đầu trồi lên, và nó trồi lên tương đối là chậm.
Quá trình này không diễn ra trong vài năm mà sẽ kéo dài hàng nghìn năm. Và trong suốt thời gian đó, địa hình của Greenland sẽ thay đổi liên tục, đất nâng lên, bờ biển dịch chuyển, dòng chảy đổi hướng. Một số khu vực có thể sẽ xuất hiện động đất nhỏ với tần suất cao hơn do lớp vỏ trái đất tự điều chỉnh lại trạng thái cân bằng sau khi thoát gánh nặng băng khổng lồ của Greenland. Băng tan hết rồi thì tài nguyên có lộ ra hay không? Câu trả lời là có và rất nhiều. Nhưng đi kèm với chữ có ấy là một loạt những chữ nhưng cũng cực lớn. Khi lớp băng khổng lồ ở Greenland tan dần thì tài nguyên chắc chắn sẽ lộ diện. Greenland được đánh giá là một trong những nơi có trữ lượng đất hiếm lớn nhất thế giới chưa được khai thác. Đất hiếm thực sự là không hiếm vì nó ít mà hiếm vì nó khó khai thác, sạch và rẻ. Khi băng tan, việc tiếp cận các mỏ này sẽ dễ hơn rất nhiều về mặt địa hình, không còn phải khoan xuyên lớp băng dày hàng km như trước. Không chỉ đất hiếm, Greenland còn có sắt, kẽm, chì, đồng, niken, vàng, uranium, vân vân và vân vân. Nhiều mỏ trong số này đã được khảo sát từ thế kỷ 20 nhưng bị đóng băng đúng nghĩa vì điều kiện tự nhiên quá khắc nghiệt. Về mặt kinh tế thuần túy, Greenland sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều. Ngoài khoáng sản rắn, dưới vùng thềm lục địa quanh Greenland còn được cho là có dầu mỏ và khí đốt. Băng tan làm biển mở ra lâu hơn, tàu khảo sát và giàn khoan sẽ tiếp cận dễ hơn. Tuy vậy cần phải nói rõ một điều, tài nguyên có lộ ra thì cũng không đồng nghĩa với việc là xúc mà bán, xúc mà dùng hoặc là khai thác ngay được. Khi mà băng tan, Greenland sẽ không biến thành một miền đất hứa màu mỡ. Ngược lại, phần lớn bề mặt sẽ là đá trơ, đất nghèo dinh dưỡng, khí hậu khắc nghiệt, hạ tầng gần như bằng không. Khai thác ở đây sẽ luôn đắt đỏ, phức tạp, không phải cứ thấy mỏ đào lên mà có tiền. Và ở tầng sâu hơn nữa thì tài nguyên của Greenland không chỉ là tài nguyên kinh tế mà là tài nguyên địa chính trị. Băng tan và những cái thứ khoáng sản lộ diện thì Greenland lập tức sẽ trở thành điểm nóng cạnh tranh giữa các cường quốc. Ai kiểm soát đất hiếm, ai tiếp cận năng lượng, ai có chỗ đứng ở Bắc Cực. Lúc đó, băng tan thì không chỉ tan về mặt vật lý mà là tan về lớp băng chính trị bao quanh Greenland. Và cuối cùng, Greenland thì cách xa Việt Nam cả hàng ngàn km. Nhưng nếu băng tan thì Việt Nam có chịu ảnh hưởng gì hay không? Chắc chắn là chịu ảnh hưởng. Bởi vì chúng ta đã nói mực nước biển toàn cầu tăng khoảng 7 mét cơ mà. Kịch bản này xảy ra khi băng ở Greenland tan hoàn toàn. Thì Việt Nam sẽ nằm trong nhóm các quốc gia chịu tác động nặng nề nhất. Không phải vì Việt Nam nằm ở gần Bắc Cực mà vì ở địa hình của nước ta dựa rất nhiều vào các đồng bằng thấp và ven biển, nơi chỉ cao hơn mực nước biển hiện tại từ vài chục cm cho đến vài mét, mà cư dân của nước ta thì sống ở khu vực này rất là đông. Khi mà mực nước biển tăng thì sự thay đổi không đến như một cú sốc, một cơn sóng thần tức thì, mà sẽ âm thầm tái vẽ lại bản đồ cư trú của con người, trong đó có ở Việt Nam. Và cái khu vực chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất chắc chắn là đồng bằng sông Cửu Long. Phần lớn vùng đất này có độ cao trung bình chỉ khoảng 0 cho đến 2 mét, thậm chí nhiều nơi còn thấp hơn mực nước biển. Khi nước biển dâng thì xâm nhập mặn sẽ vào sâu trong nội địa, đất nông nghiệp sẽ mất khả năng canh tác, hệ thống sông ngòi sẽ thay đổi dòng chảy. Những khu vực như là Cần Thơ, Vĩnh Long, Long Xuyên hay là Cà Mau sẽ chịu áp lực rất lớn, không chỉ vì ngập nước mà vì môi trường sống dần trở nên không bền vững nữa. Trong cái kịch bản xấu này, đây có thể là khu vực phải chứng kiến những đợt di cư nội địa lớn nhất trong lịch sử Việt Nam hiện đại. Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ là một trường hợp đáng lo ngại. Thành phố có địa hình thấp, trung bình chỉ khoảng 1 cho đến 1,5 mét và đang sụt lún theo thời gian. Khi mực nước biển tăng thì chiều cường kết hợp với nước sông Sài Gòn, sông Đồng Nai sẽ khiến ngập lụt xảy ra thường xuyên và kéo dài hơn. Vấn đề của thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là có ngập hay không, mà là chi phí để duy trì một siêu đô thị trong điều kiện nước dâng sẽ tăng vọt, buộc thành phố phải thay đổi cấu trúc phát triển trong dài hạn. Ở phía Bắc, đồng bằng sông Hồng có độ cao nhỉnh hơn so với đồng bằng sông Cửu Long, nhưng cũng không hẳn là an toàn. Những nơi ven biển như là Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định sẽ chịu tác động trực tiếp từ nước biển dâng và xói lở bờ biển. Riêng Hà Nội có thể không bị ngập ngay ở khu vực trung tâm, nhưng các vùng ven sông sẽ đối mặt với nguy cơ ngập lụt cao hơn khi mực nước sông dâng kết hợp với mưa lớn cực đoan. Miền Trung cũng vậy, các khu vực ven biển như là Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Nha Trang có đồng bằng ven biển rất hẹp. Khi nước biển dâng thì họ gần như không có không gian để lùi. Ngập nước, xói lở, nước mặn xâm nhập và bão mạnh hơn sẽ xảy ra cùng lúc, tạo sức ép lớn lên hạ tầng, du lịch và sinh kế của người dân. Điều đáng sợ nhất với những thành phố ven biển không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn cầu là gì? Khi mà băng ở Greenland tan, đó là khi các thành phố này có thể là chưa chìm hoàn toàn, nhưng chúng có thể trở nên không còn phù hợp để mà sinh sống lâu dài nữa. Nước mặn sẽ phá hỏng nguồn nước ngọt, hệ thống thoát nước và giao thông sẽ bị xuống cấp, chi phí để chống ngập vượt quá khả năng chịu đựng. Khi đó con người sẽ phải rời đi trước cả khi mực nước phủ kín mặt đất. Greenland tan băng không khiến Việt Nam biến mất, nhưng nó có thể âm thầm đẩy nhiều thành phố vào một tương lai buộc phải thay đổi cách sinh sống, cách tồn tại hoặc nhường chỗ cho một đường bờ biển mới.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Chúng ta thấy rằng một cái câu chuyện ở tận Bắc Cực nhưng mà ảnh hưởng đến tận Việt Nam của chúng ta. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật cho thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.